Lưu ý, nội dung trong video này được tạo ra với sự hỗ trợ của trí tuệ nhân tạo AI nhằm mục đích minh họa, giáo dục và tham khảo. Mặc dù chúng tôi luôn cố gắng tổng hợp thông tin từ nhiều nguồn đáng tin cậy, một số hình ảnh, âm thanh hoặc chi tiết có thể đã được tái hiện hoặc mô phỏng bằng AI và không phản ánh hoàn toàn thực tế. Vui lòng sử dụng nội dung trong video như một nguồn tham khảo và đối chiếu với các tài liệu chính thống nếu cần thông tin chính xác cho mục đích học thuật, nghiên cứu hoặc chuyên môn. Giữa trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, bên bờ sông Sài Gòn, một công trình mang tầm vóc biểu tượng bắt đầu từ một khu đất gần như trống trải. Trước khi bất kỳ khối bê tông nào được dựng lên, các kỹ sư phải xác định chính xác từng điểm mốc bằng hệ thống đo đạc hiện đại. Sai số chỉ vài mm ở giai đoạn này cũng có thể tạo ra sai lệch rất lớn khi công trình đạt độ cao hơn 460 m. Sau khi hoàn thành công tác khảo sát, toàn bộ khu vực được san nền, xây dựng đường công vụ, hàng rào an toàn và hệ thống điện, nước tạm phục vụ thi công. Một đại công trường bắt đầu hình thành, chuẩn bị cho giai đoạn quan trọng nhất, xây dựng nền móng. Sau khi nền móng hoàn thiện, công trường chuyển sang giai đoạn đào đất và thi công tầng hầm. Ready for the pile cap. Verified. Let's move to the next section. Check the alignment on this one too. Excavation is looking good. Depth checks out. Keep clearing around here. Understood. Moving carefully. Khối lượng đất khổng lồ được đào và vận chuyển liên tục khỏi công trường. Hệ thống tường vây, giăng chống và bơm hạ mực nước ngầm hoạt động đồng thời nhằm đảm bảo ổn định cho hố đào sâu. Các cột, dầm và sàn tầng hầm lần lượt được hình thành bằng bê tông cốt thép. Đây không chỉ là phần móng của tòa nhà mà còn là nơi bố trí bãi đỗ xe, phòng kỹ thuật và nhiều hệ thống vận hành quan trọng. Hold it steady. Lower it slowly. Guide it in. Easy. Align the rebar here, tight. Khi tầng hầm hoàn thành, trái tim của Landmark 81 bắt đầu vươn lên khỏi mặt đất. Lõi bê tông trung tâm được thi công bằng hệ thống cốt pha tự leo. Sau mỗi chu kỳ đổ bê tông, toàn bộ hệ thống sẽ tự nâng lên để tiếp tục thi công tầng kế tiếp mà không cần tháo lắp hoàn toàn. Check the plate. It needs to be flush. Keep it steady. Down slow. Okay, tagline's ready. Bundles are clear. Move them over. Aligning the grid here. Let's get these tied down. Make sure that run of conduit clears the beam bottom steel. Got it. It's properly seated. Engaging the hydraulics. Slow and steady. Check the alignment. Securing the pins. Incoming load. Check the alignment on that gray conduit. Verified, it's correct. Move on. Lower it slowly. Watch the taglines. Guide it in gently.
Clear the hook, disconnect rigging. Materials are secure. The slab level appears to be off by 2 millimeters. Adjusting the laser. Verified. The core alignment looks perfect. This ducting needs to be raised another inch. I agree, the clearance is insufficient here. Okay, crane, lower it slowly. Take up the slack on the tag line. Align the bolt holes. Lock it in. Bracket is ready for check. Hold it steady. Looks good here. Move to the next one. Keep it steady, watch the cables. Just a little more. Just a little more. All right, release. Clear the hook. Let's move this to the perimeter. Hold it steady, easy, easy. Alignment is good, lock it in. Lock it. Securing this side, check the seal. Lõi nhà đóng vai trò chịu lực chính, đồng thời là nơi bố trí các thang máy tốc độ cao, cầu thang thoát hiểm và các trục kỹ thuật. Đây là một trong những hạng mục quyết định đến độ ổn định của toàn bộ tòa nhà. Khi lõi tiếp tục vươn cao, các sàn bê tông bắt đầu mở rộng ra xung quanh. Mỗi tầng được xây dựng theo một chu kỳ lặp lại gồm lắp dựng cốt pha, buộc cốt thép, đặt hệ thống kỹ thuật âm sàn, đổ bê tông và bảo dưỡng. Những cần cầu tháp liên tục nâng vật liệu lên độ cao ngày càng lớn. Khi công trình cao thêm, chính các cần cầu này cũng phải tự leo theo thân công trình để duy trì khả năng phục vụ thi công. Nhờ tổ chức thi công khoa học, nhiều công việc có thể diễn ra đồng thời trên các tầng khác nhau mà vẫn đảm bảo an toàn. Ở những cao độ nhất định, các tầng kỹ thuật được xây dựng để bố trí hệ thống điều hòa không khí, cấp điện, cấp nước và các thiết bị cơ điện. Kết cấu tại đây dày đặc hơn với nhiều lỗ mở và khung đỡ thiết bị. Mỗi chi tiết đều phải được lắp đặt chính xác trước khi bê tông được đổ. Đây là nền tảng để tòa nhà có thể vận hành ổn định sau khi hoàn thành. Khi kết cấu đạt đủ tiến độ, công tác lắp đặt mặt dựng kính bắt đầu từ các tầng thấp và phát triển dần lên phía trên. Những tấm kính lớn được nâng lên bằng thiết bị hút chân không rồi lắp chính xác vào hệ khung nhôm đã được cố định trước đó. Trong khi phần mặt dựng hoàn thiện phía dưới, công tác xây dựng kết cấu vẫn tiếp tục ở các tầng cao hơn. Sự phối hợp nhịp nhàng giữa hai dây chuyền thi công giúp rút ngắn đáng kể tổng thời gian xây dựng. Khi kết cấu chính hoàn thành, hàng nghìn kỹ sư và công nhân tiếp tục triển khai hệ thống điện, điều hòa, phòng cháy chữa cháy, thang máy và các hạng mục hoàn thiện nội thất. Bên ngoài, lớp kính cuối cùng được lắp đặt, các thiết bị vệ sinh mặt dựng tiến hành làm sạch toàn bộ bề mặt tòa nhà. Những cần cầu từng góp phần xây dựng công trình cũng lần lượt được tháo dỡ khỏi đỉnh tháp. Trước khi đưa vào vận hành, mọi hệ thống đều phải trải qua quá trình kiểm tra nghiêm ngặt. Các thang máy được chạy thử ở nhiều chế độ khác nhau. Hệ thống điều hòa, cấp điện, cấp nước và phòng cháy chữa cháy được vận hành đồng bộ để kiểm tra khả năng hoạt động trong điều kiện thực tế. Khuôn viên xung quanh cũng được hoàn thiện với cây xanh, quảng trường và các tuyến đường nội bộ. Sau nhiều năm thi công liên tục, Landmark 81 chính thức hoàn thành với chiều cao 461,3 m, trở thành tòa nhà cao nhất Việt Nam. Không chỉ là một công trình kiến trúc nổi bật, Landmark 81 còn là minh chứng cho năng lực thiết kế, quản lý và thi công các dự án siêu cao tầng tại Việt Nam. Từ một khu đất trống bên bờ sông Sài Gòn, nơi đây đã trở thành biểu tượng mới của thành phố Hồ Chí Minh và là dấu ấn quan trọng trong lịch sử xây dựng hiện đại của đất nước. Mỗi mét chiều cao của Landmark 81 đều là kết quả của hàng triệu giờ lao động, hàng nghìn con người và vô số quyết định kỹ thuật chính xác. Đó không chỉ là hành trình xây dựng một tòa nhà, mà còn là hành trình hiện thực hóa khát vọng vươn cao của ngành xây dựng Việt Nam.